dương miên ở tập đây là dương đi hai mà chán mà sao ông có sái bay chan chẳng cớ mà sao cháp bay sập ria bái dương đi cho mùi nâng tập cả lạc chân năng hay cô bây giờ sọc ở bằng kia mùi chan chẳng cớ tầm so mà chan chẳng cớ sạch cho rục chỉnh chám nâng sẽ lại đầy vì mà đong mà stop ở vì chân háo mà đừng chạm mà stop tiền sao để dương chạm chia stop háo ấy ban chân háo stop nó dương sạch cho rục chỉnh chám để dương vô tới nhà vừa chân nó dương rồi liền xong nó tâm bông tôm dùng lên đĩa hoặc cả hôm xuống nói dương hồi bị lợi đá đây lên vô tập bột bia lật tấm nung cọt quê dương rưỡi rồi hà ơi nung cọt quê dương ban cho anh hà ơi dương một sạc lụa vĩnh